Thiết quân lực là một tình trạng đặc biệt, trong đó quân đội tạm thời tiếp quản quyền hành và kiểm soát xã hội thay cho các cơ quan dân sự thông thường. Thiết quân lực thường được áp dụng trong những trường hợp khẩn cấp như bạo loạn, chiến tranh, thiên tai, hoặc khi chính quyền dân sự không còn khả năng duy trì trật tự xã hội. Khi áp dụng thiết quân lực, quyền hạn của quân đội có thể bao gồm quản lý các hoạt động của chính quyền, kiểm soát truyền thông, cấm tụ tập đông người, áp đặt lệnh giới nghiêm và hạn chế quyền tự do cá nhân. Thiết quân lực ở Hàn Quốc. Ở Hàn Quốc, thiết quân lực đã từng được áp dụng trong một số giai đoạn lịch sử căng thẳng, đặc biệt là trong thời kỳ bất ổn chính trị hoặc xã hội. Những lần nổi bật bao gồm sự kiện phong trào Quang Du 1980. Sau khi Tổng thống Park Chung-hee bị ám sát vào năm 1979, Hàn Quốc rơi vào một thời kỳ bất ổn chính trị lớn. Chính quyền quân sự do tướng Chung Du-hoan dẫn đầu đã tuyên bố thiết quân lực trên toàn quốc vào tháng 5 năm 1980 sau các cuộc biểu tình và xung đột gia tăng. Thiết quân lực đã được sử dụng để kiểm soát tình hình, dẫn đến cuộc đàn áp bạo lực đối với những người biểu tình ở Quang Du, khiến hàng ngàn người thương vong. Quyền lực của quân đội trong thời gian thiết quân lực, quân đội có thể tiếp quản mọi quyền hành của chính phủ dân sự, từ việc kiểm soát truyền thông, giới hạn di chuyển của người dân, đến cấm các cuộc biểu tình và tụ tập công khai. Thường thì quyền lực được trao cho các chỉ huy quân sự địa phương và trung ương để duy trì an ninh. Những rủi ro tiềm ẩn khi áp dụng thiết quân lực ở Hàn Quốc. Hạn chế quyền tự do dân sự. Một trong những rủi ro lớn nhất của thiết quân lực là sự hạn chế các quyền tự do cơ bản của công dân. Người dân có thể bị hạn chế về quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí và quyền biểu tình ôn hòa. Lạm dụng quyền lực. Quân đội có thể lạm dụng quyền lực dẫn đến các vụ việc bạo lực, vi phạm nhân quyền và đàn áp dân chúng, nhiều đã xảy ra trong phong trào Quang Du. Suy yếu dân chủ. Thiết quân lực có thể làm suy yếu nền dân chủ và hệ thống pháp luật khi quyền lực được tập trung vào tay quân đội thay vì các cơ quan dân cử. Bất ổn xã hội. Việc áp dụng thiết quân lực có thể gây ra sự phản đối mạnh mẽ từ phía dân chúng, đặc biệt là trong những xã hội có truyền thống dân chủ như Hàn Quốc. Điều này có thể dẫn đến các cuộc biểu tình lớn hơn và tình trạng bất ổn kéo dài. Tóm lại, mặc dù thiết quân lực có thể là biện pháp cần thiết trong những tình huống khẩn cấp để duy trì trật tự, nhưng việc áp dụng nó cần phải được cân nhắc kỹ lưỡng để tránh các rủi ro liên quan đến sự lạm quyền và vi phạm quyền tự do cơ bản.